Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series tang thư sinh tự tập 13. Bản chất tâm thức và cách giúp đỡ người mới qua đời. Có lẽ tiếng khóc là một trong những hình ảnh quen thuộc nhất mỗi khi có người qua đời. Tiếng khóc của cha mẹ, tiếng khóc của con cái, tiếng khóc của người bạn đời, tiếng khóc của những người ở lại. Đó là biểu hiện tự nhiên của tình yêu thương, của người đang đau khổ vì mất đi người thân. Nhưng Ngài lại nhìn hiện tượng này từ một góc độ hoàn toàn khác. Không phải từ phía người sống, mà từ phía người vừa mới ra đi. Bởi theo Ngài, khoảnh khắc ấy không chỉ là một biến cố đối với người ở lại, mà còn là một biến cố rất lớn đối với chính người vừa bước qua cửa tử. Cái chết là một sự chuyển tiếp, không phải một khoảnh khắc. Thông thường có người nghĩ rằng cái chết xảy ra trong một giây. Tim ngừng đập, hơi thở dừng lại, mọi chuyện kết thúc. Nhưng Ngài lại mô tả một tiến trình khác, một tiến trình chuyển đổi. Ngài viết, khi vua vượt qua đời, ai cũng có phần hoang mang, hốt hoảng vì sự thay đổi đột ngột. Đây là một chi tiết rất đáng chú ý, bởi nếu con người vẫn tiếp tục tồn tại dưới một hình thức nào đó sau khi chết, thì việc hoang mang là điều hoàn toàn dễ hiểu. Hãy tưởng tượng một người đột nhiên thức dậy trong một đất nước xa lạ. Mọi thứ đều khác, những quy luật quen thuộc không còn, những điểm tựa quen thuộc biến mất, những điều từng tin là chắc chắn bỗng không còn chắc chắn nữa. Bất kỳ ai trong hoàn cảnh đó cũng sẽ cảm thấy bối rối. Ngài cho rằng trạng thái của người vừa qua đời cũng tương tự như vậy. Không phải đau đớn, không phải bị trừng phạt, mà là bỡ ngỡ trước một thực tại mới. Đây chính là lý do Ngài nhiều lần nhấn mạnh đến sự chuẩn bị. Bởi một người đã từng suy ngẫm về cái chết, đã từng quán chiếu vô thường, đã từng chuẩn bị tâm lý cho sự chuyển đổi ấy, sẽ ít hoảng sợ hơn khi thời khắc đó đến. Nếu nhìn dưới ánh sáng của Phật Pháp, điều này rất gần với tinh thần chánh niệm về cái chết. Không phải để bi quan, không phải để sợ hãi, mà để tâm thức không bị bất ngờ khi vô thường xuất hiện. Người thường sợ cái chết vì luôn nghĩ nó còn rất xa. Người hiểu vô thường biết rằng nó luôn hiện diện, và chính nhận thức đó tạo ra sự bình thản. Khóc thần đôi khi là sự giữ lại vô thức. Đây là điểm mà Ngài muốn nhấn mạnh nhất trong phần này. Ngài viết, nếu người thân lại khóc than thảm thiết thì chỉ làm cho họ thêm bối rối, đau khổ và quyến luyến mà thôi. Thoạt nghe, câu nói này có thể khiến nhiều người cảm thấy khó chấp nhận. Bởi khóc là điều rất tự nhiên. Và tình yêu thương thường biểu hiện qua nước mắt. Nhưng điều Ngài đang đề cập không phải bản thân nước mắt, mà là năng lượng phía sau nước mắt. Có những giọt nước mắt xuất phát từ tình thương. Có những giọt nước mắt xuất phát từ sự tiếc nuối. Có những giọt nước mắt xuất phát từ sự níu kéo. Có những giọt nước mắt như một lời cầu chúc. Nhưng cũng có những giọt nước mắt như một lời vả nài. Xin đừng đi. Xin ở lại. Xin quay trở về. Và chính sự níu kéo đó mới là điều Ngài đang nói tới. Nếu người vừa qua đời đang cố thích nghi với một trạng thái mới, thì việc liên tục cảm nhận nỗi tuyệt vọng, sự bám víu và đau khổ từ người thân có thể khiến họ thêm bối rối. Bởi họ cũng đang đứng giữa hai thế giới. Một bên là những gì đã qua, một bên là những gì đang mở ra. Và trong Phật Pháp, sự chấp thủ cũng được xem là nguồn gốc của khổ đau. Không chỉ cho người mất, mà cho cả người ở lại. Khi tình thương bị biến thành sự sở hữu, khi yêu thương bị biến thành sự níu kéo, khổ đau sẽ xuất hiện, không phải vì tình thương sai, mà vì trong đó có thêm yếu tố chấp thụ. Những giác quan cũ tách đi, những giác quan mới bắt đầu hoạt động. Ngài tiếp tục mô tả quá trình, khi từ bỏ bộ áo vật chất, các giác quan thể xác đã hư hoại, người đã khuất không thể sử dụng ngũ quan để nhìn, nghe, ngửi, nói hay sợ mó, và không thể biết được những sự kiện xảy ra trên cõi trần theo cách thông thường. Tuy nhiên, chỉ một lúc sau, họ bắt đầu nhận thức ít nhiều về các sự kiện xảy ra chung quanh.
Các giác quan của thế tinh thần vốn từ lâu ở trạng thái bất động, bỗng được kích động và dần dần trở nên linh hoạt. Điều đáng chú ý là Ngài không mô tả cái chết như sự mất hết mọi khả năng nhận biết. Ngược lại, Ngài mô tả nó như một sự thay đổi phương thức nhận biết. Trong suốt cuộc đời, con người dựa vào mặt để nhìn, tai để nghe, mũi để ngửi, lưỡi để nếm, thân để xúc chạm. Toàn bộ kinh nghiệm sống đều thông qua 5 giác quan ấy, cho nên con người thường đồng nhất nhận thức với ngũ quan. Nhưng Ngài đang đặt ra một khả năng khác, rằng những gì được gọi là nhận biết không hoàn toàn lệ thuộc vào mắt, tai, mũi, lưỡi, thân. Khi những công cụ đó ngừng hoạt động, một dạng nhận biết khác có thể xuất hiện. Điều này khiến người ta nhớ đến một điểm rất quan trọng trong Phật Pháp. Đó là sự khác biệt giữa giác quan và tâm thức. Mắt có thể nhầm, tai có thể điếc, thân thể có thể già nữa, nhưng dòng tâm thức vẫn tiếp tục vận hành. Chính vì vậy, trong nhiều truyền thống tu tập, việc rèn luyện tâm luôn được xem quan trọng hơn việc thỏa mãn các giác quan. Bởi giác quan sẽ mất đi, nhưng những gì được huân tập trong tâm sẽ còn tiếp tục. Tâm trạng lúc chết quan trọng hơn nhiều người tưởng. Ngài viết, tùy thuộc vào tâm trạng lúc chết là bình tĩnh hay hốt hoảng mà các giác quan tinh thần sẽ hoạt động nhanh hay chậm. Đây là một nhận định rất sâu sắc. Bởi nó cho thấy điều quyết định không nằm ở hoàn cảnh bên ngoài, mà nằm ở trạng thái nội tâm. Hai người có thể chết trong cùng một hoàn cảnh, nhưng trải nghiệm của họ hoàn toàn khác nhau. Một người bình thản, một người hoảng loạn, một người buông xuống, một người chồng cừu, một người chấp nhận, một người tuyệt vọng. Ngài đang muốn nói rằng, tâm thức không đột nhiên thay đổi khi chết. Những gì đã được nuôi dưỡng trong suốt cuộc đời sẽ biểu hiện mạnh mẽ vào thời khắc đó. Cho nên một đời sống đầy bất an thường dẫn tới một sự ra đi đầy bất an. Trong khi một đời sống có tỉnh thức sẽ tạo điều kiện cho một sự chuyển tiếp nhẹ nhàng hơn. Đây cũng là lý do trong Phật Pháp, khoảnh khắc cần từ luôn được xem là vô cùng quan trọng. Không phải vì một thế lực nào đó xuất hiện để phán xét, mà vì đây là lúc những tập khí sâu kín nhất của tâm được biểu lộ. Những gì con người đã thực sự sống sẽ hiện ra rõ ràng. Cách giúp đỡ người mới quả đời khi đọc hết phần này. Có thể thấy, Ngài đang đưa ra một lời khuyên rất giản dị. Nếu thật sự thương người, vừa mất. Điều cần thiết nhất không phải là tuyệt vọng, không phải là gào khóc, không phải là níu kéo, mà là giúp họ có được sự bình an. Một tâm thức đang bước vào hoàn cảnh mới cần sự ổn định, cần sự sáng suốt, cần sự bình tĩnh. Cho nên món quà lớn nhất mà người sống có thể trao cho người đã khuất không phải là nước mắt, mà là năng lượng an lành. Điều này không có nghĩa con người không được buồn, không được khóc, không được đau khổ. Ngài không hề phủ nhận cảm xúc. Ngài chỉ đang nhắc nhở rằng tình thương sâu sắc nhất đôi khi không phải là giữ lại, mà là để cho người mình thương được nhẹ nhàng bước tiếp. Và có lẽ đó chính là thông điệp cốt lõi của toàn bộ phần này. Người vừa qua đời đang đứng trước một sự chuyển đổi lớn. Nếu người ở lại chỉ biết tuyệt vọng, họ sẽ vô tình kéo người ấy quay về với những gì cần phải buông bỏ. Nhưng nếu người ở lại giữ được sự bình an, giữ được lòng thương không chấp thủ, giữ được sự cầu chúc chân thành, thì đó có thể là sự giúp đỡ quý giá nhất. Bởi đôi khi, điều một người sắp bước sang hành trình mới cần nhất không phải là tiếng gọi quay về, mà là sự cho phép được tiếp tục đi tới. Cảnh báo về tà thuật và sự tò mò đối với cõi vô hình. Một chủ đề rất thực tế, đó là việc liên lạc với người đã khuất. Điều đáng chú ý là Ngài không phủ nhận hoàn toàn hiện tượng này, nhưng Ngài tỏ ra hết sức thận trọng. Ngài viết, đây là những điều không đứng đắn, mơ hồ, khó kiểm chứng. Đây là thái độ rất đáng suy ngẫm. Bởi khi đối diện với những điều huyền bí, con người thường rơi vào hai cực đoan. Một là phủ nhận tất cả, hai là tin tất cả. Ngài không chọn cực nào, Ngài chọn sự tỉnh táo. Theo Ngài, nếu thật sự có sự liên lạc xảy ra, thì điều quan trọng không phải thỏa mãn sự tò mò, mà là giúp giải quyết điều còn dang dở,
giúp tâm thức được an ổn, giúp người đã khuất bợt vướng mắc. Đó mới là mục đích chính. Vì thế, thông điệp lớn nhất mà Ngài muốn gửi gắm có lẽ là tình thương chân thật không phải giữ người mình yêu ở lại, mà là giúp họ được nhẹ nhàng bước tiếp. Không phải níu kéo, mà là trợ duyên. Không phải khóc than, mà là thấu hiểu. Không phải sợ hãi cái chết, mà là học cách yêu thương đúng đắn cả người sống lẫn người đã khuất. Và đó cũng chính là biểu hiện sâu sắc nhất của lòng từ bi trong Phật Pháp. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.